Alright, hello everyone. Xin chào các bạn. Chúng ta sẽ lại bắt đầu bài cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay, practice test number 5. Okay, so as usual, I want you to analyze the text, alright? Analyze what you have so far, and then we're going to listen. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu nhé các bạn nhé. Bắt đầu từ phần 1 nào. Part number 1 from question number 1 to number 10. Oops. Give me 1 second. Ok. Rồi, bây giờ chúng ta cùng phân tích nhé. For number 1. So, this is about transport survey, and then you are going to fill in something that relate to postcode. Postcode, right here. Đã nói là postcode là một cái mã, có thể là mã bưu điện ha bạn ha. Thì chúng ta sẽ hy vọng rằng là không phải chỉ có mã là sẽ là số các bạn. It could be a number, it could be a letter, it could be a mixture, a combination between numbers and letters. So be careful with it. Các bạn phải cẩn thận một chút xíu bởi vì có những cái con số nó khá là giống cái chữ, ví dụ number 8 and the letter H, for example, or letter A. Yeah, so these three are very similar when you listen to the recording. Be careful, so be careful with it. It could be number, it could be letter for number 1. Let's move to number 2. For number 2, they ask you about dates. As I told you, days would be include the day, the number day, the month, the year, for example. Now, you have to be very careful the way you write the answers. Let's make an example. Today is the 4th of November, right? So you may say 4 November like this. All right, so don't make it like a contraction. Let's see. Okay, so be careful. You can put TH after number 4, and if you don't have TH, that will be fine for you, okay? Right, now let's move to number 3. Number 3, so this is about the reason for the trip. So shopping and visit to the, okay? So you have the phrase to the. So it means that it could be a noun of a person, or it could be even a noun for a place, all right? Now, how about number 4? Now, travel by bus because cost of something. It means the money that you have to pay for something, blah, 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 too high. Too high, it means it's so expensive to you. You couldn't afford it, all right? Now, number 5. You got on bus at. So you can see the preposition at, and then after that you see the word street. So if you remember last time when we do practice test number 4, and then we see a name of the room which have the first capital letters. So it means that before it we need a noun, and this noun would be a name of the street, okay? Yes, correct. Đúng rồi, bạn Thắm nhớ bài. Yes, that's right. Okay, now number 6. Now, this is about complaints, all right? Các bạn cẩn thận nhé. This is about complaints. So what is the complaint? Oh, sorry, this is calm. What is the complaint about? The complaint about the bus today, not the bus every day or the bus yesterday, but the bus today. It has something. So how is it? And you have the word to be here. It means that you have to put there an adjective, even a noun, even a verb, ing. However, it is a complaint, so please be careful. Next one, number 7, we ask about the frequency. We are asked about the frequency of the bus. However, you may see the word in the, blah, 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 blah. So the frequency, it means that how often it will come to the stop, And then you have the phrase in the. So you have to relate to any kind of information, any kind of things that you can keep in your mind that goes with the phrase in the, alright? Chúng ta biết chỗ này chắc chắn nó sẽ nói về thời gian, đúng không các bạn? Và chúng ta cũng liên tưởng tới những cái mà chúng ta đã biết nó thời gian nào nó hay đi với cụm từ là in the, okay? So I just make it very quick so that you can practice this very quickly. Next one, we have the verb goes to the, alright? So it's just the same like number 3, but here it's pretty clear for you. Go to the here. It must be a noun. And this noun must be a place.
all right? And you have to go by car in this case. Number 9. So this is something you dislike traveling by bike. The reason you dislike traveling by bike, because of the. So we need a reason. And this reason makes you dislike going by bike. Okay. And you have the verb, you have the article the. It means that after that we need a noun. And number 10, doesn't own a bike. It means that you don't have a bike, right? So this person don't have, or this person doesn't have a bike because of a lack of something, you can see lack of something. It's already clear that you need a noun over here. So it would relate to the bike, and this is the reason you don't have a bike. This person don't have a bike, doesn't have a bike. Okay, so please, once again, I want you to look all over again. This part number 1, to see and to, analyze everything that you have in this task in your mind, so that when we listen to this, it will be easier for you to, take out the answer. Rồi các bạn coi lại nha, một lần nữa chúng ta coi lại ha. Đối với cái bài này chúng ta sẽ không có những cái khó khăn về danh từ là số ít hay số nhiều. Mà cái đợt vừa rồi, ví dụ như cái bài vừa rồi chẳng hạn vậy, nó có những cái câu mà chúng ta bắt buộc phải có s, ví dụ như chúng ta nói về đồ ăn á bạn, ví dụ như I like fruits chẳng hạn vậy. Đằng trước nó có cái chữ like thôi, trong khi đó bạn nghe được chữ fruits nó có s, đôi lúc các bạn lại quên mất là phải nghe cái s không. Bạn ghi không s như thế này, câu đáp án của bạn nó vẫn không trúng luôn. Ok, nên các bạn cẩn thận một chút xíu. Nếu như trường hợp khi các bạn nghe có danh từ nhắc lại, chúng ta phải xét coi thử là trường hợp đó chúng ta đang là danh từ chỉ chung chung, hay là chúng ta có bất cứ một cái từ chỉ số lượng nào cho chúng ta biết nó là số ít số nhiều, các bạn phải để ý. Còn nếu như các bạn cảm thấy nghi ngờ quá, I cannot decide, các bạn làm nghe cho thật kỹ thử là with s or without s khi mà recording nó được turn on. Alright, so we should start now, right? Okay, we should begin now. Alright. Rồi các bạn ơi, chúng ta cùng nhau nghe nhé. Nào các bạn check dùm cô loa, có ổn hay là không. Nếu ổn thì các bạn làm ơn cho cô có một cái icon để cô biết. Alright. Các bạn đừng im lặng, lỡ là cô không các bạn không nghe gì, cô cũng không biết gì, chúng ta cứ nghe đắm đuối rồi không biết chuyện gì xảy ra nữa, mệt lắm. Alright, here. Rồi, bây giờ chúng ta cùng nghe nào các bạn. Now, please check the sounds for me first. IELTS 18. I'm sorry. One more thing. Cái này cô cứ hay quên. Rất là hay quên luôn. Hy vọng các bạn đừng quên giống cô. So, we always have limited numbers and words when we fill in a gap or we do the completion task. Lúc nào chúng ta cũng sẽ có số lượng từ được giới hạn ở trong này các bạn. Khi mà điền tên, điền số, điền chữ, whatever. Cứ miễn là bài gọi là completion thì chúng ta có từ số lượng giới hạn. Vậy thì các bạn hãy nhìn vào phần đầu, chúng ta chỉ có one word and our number. So you must be very careful with this. Okay, now please listen. Published by Cambridge University Press and Assessment, 2023. This recording. So is the sound okay? If it's okay, please show me the icon to let me know. Is the sound okay? Hello everyone. Is the sound okay or not? All right, thank you. Thank you. Now, let's begin. Is copyright. Test 1. This is the IELTS listening test. You will hear a number of different recordings, and you will have to answer questions on what you hear. There will be time for you to read the instructions and questions, and you will have a chance to check your work. All the recordings will be played once only. Test is in 4 parts. At the end of the test, you will be given 10 minutes to transfer your answers to an answer sheet. Now turn to part 1. Part 1. You will hear an interview with a woman who is doing a survey on transport. First, you have some time to look at questions 1 to 5.
Now listen carefully and answer questions 1 to 5. Excuse me, would you mind if I asked you some questions? We're doing a survey on transport. Yes, that's okay. First of all, can I take your name? Yes, it's Sadie Jones. Thanks very much. And could I have your date of birth? Just the year will do, actually. Is that all right? Yes, that's fine. It's 1991. So, next, your postcode, please. It's DW30 7YZ. Great, thanks. Is that in Wells? No, it's actually in Harborne. Wells isn't far from there, though. I really like that area. My grandmother lived there when I was a kid. Yes, it is nice. Right, so now I want to ask you some questions about how you travelled here today. Did you use public transport? Yes, I came by bus. Okay, and that was today. It's the 24th of April, isn't it? Isn't it the 25th? No, actually, you're right. And what was the reason for your trip today? I can see you've got some shopping with you. Yes, I did some shopping. But the main reason I came here was to go to the dentist. That's not much fun. Hope it was nothing serious. No, it was just a checkup. It's fine. Good. Do you normally travel by bus into the city centre? Yes, I stopped driving in ages ago because parking was so difficult to find. And it costs so much. I see. The bus is much more convenient too. It only takes about 30 minutes. That's good. So where did you start your journey? At the bus stop on Claxby Street. Is that CLAXBY? That's right. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 6 to 10. Alo. Ba thì chắc mai ba phải vô với em chứ mai chắc con phải cho nó ngủ thôi chứ không có lên. Now listen and answer questions 6 to 10. And how satisfied with the service are you? Do you have any complaints? Well, as I said, it's very convenient and quick when it's on time. But this morning it was late. Only about 10 minutes, but still. Yes, I understand that's annoying. And what about the timetable? Do you have any comments about that? I suppose I mainly use the bus during the day. But any time I've been in town in the evening, for dinner or at the cinema, I've noticed you have to wait a long time for a bus. There aren't that many. Okay, thanks. So now I'd like to ask you about your car use. Well, I have got a car, but I don't use it that often. Mainly just to go to the supermarket. But that's about it, really. My husband uses it at the weekends to go to the golf club. And what about a bicycle? I don't actually have one at the moment. What about the city bikes you can rent? Do you ever use those? No, I'm not keen on cycling there because of all the pollution. But I would like to get a bike. It would be good to use it to get to work. So why haven't you got one now? Well, I live in a flat on the second floor, and it doesn't have any storage. So we'd have to leave it in the hall outside the flat. I see. Okay, well, I think that's all we need. That is the end of part 1. You now have 1 minute to check your answers to part 1. Okay, so let's see. What do you have?
Alright, chúng ta sẽ theo dõi xem thử là đối với một cái bài xuyên suốt như thế này ha, cô trợ giúp một chút thôi. Tại vì những bài sau cô sẽ không nói nhiều nữa. Chúng ta sẽ coi thử chúng ta đạt được bao nhiêu phần trăm các bạn nhé. Alright, so can you please type in the chat box for me the postcode that you can listen to? TW 307YZ. Do you all agree with your friend's answer? Yes or no? Oh, you got the same idea? Okay, any others? Câu này chắc chắn là phải dễ đúng không các bạn? Oh, I can see the difference here. Oh, bây giờ chúng ta thấy có sự khác biệt rồi đây các bạn ơi. So, for the first part, maybe you need to listen to the word T and D. It sounds almost similar to each other when you listen to in the recording. Khi các bạn nghe băng thì các bạn sẽ thấy là chúng ta thấy có hai bạn là T, có hai bạn là D. So you just listen a very short. For these questions again. Part 1. Các bạn nghe lại thử nhé. Cô sẽ tua cho các bạn tới đó nhé. You want. Now listen carefully and answer questions 1 to 5. Now please check. Excuse me, would you mind if I asked you some questions? We're doing a survey on transport. Yes, that's okay. First of all, can I take your name? Yes, it's Sadie Jones. Thanks very much. And could I have your date of birth? Just the year will do, actually. Is that all right? Yes, that's fine. It's 1991. So, next, your postcode, please. Listen. It's DW30 7YZ. Okay, so D or T? D. Yes, it's D. It's D. That's very good. It's D, not T. All right. So the answer must be DW37YZ. All right. Let me show you this. The answer is DW30 and then 7YZ. Ok, các bạn có bị nhầm không thì các bạn xem lại đáp án nha các bạn nhé. DW37YZ. Alright, so this is here. Các bạn cách cũng được, không cách cũng được. That will be fine. There's no problem at all. Okay, so let's move on. How about number 2? What is the date? 24th of April. The 24th of April. Okay, that's good, that's good. Alright, có một cái sự nhắc nhở là chúng ta có thể viết tắt ở trong trường hợp này khi mà chúng ta nói về tháng các bạn. But anyway, I think that it's easy for you. No, it's easy for you to, make a full form rather than the contractions of the month. All right. Now, next one. So, for this trip, she's going to visit what, where, or who over here. For number 3, keep moving to number 3. Yes, that's correct. That's correct. It wasn't easy at all for her to visit this person, that would be dentist. Okay, good job. So what is about when we mention about the cost that is too high for this person to go on? Number 4. That's parking. Yes, that's right. So you may say that it costs too much, right? It costs too much. It means that the cost is so high, it's too high. So the answer over here must be parking. All right, now how about the name of the streets? The name of the street? Oh, really? Somebody say X, somebody say S. X, all right, now you listen please. Các bạn nghe nhé, nghe nhanh check lại chúng ta coi thử là S hay là X, all right? 30 minutes. That's good. So where did you start your journey? At the bus stop on Claxby Street. Is that CLAXBY? So you may listen to X, not S. Very good. Yes, it's an X, not an S. All right. So if you're mistaken about that, please be careful. All right. So you have Claxby like this. All right. X, not X. S. Sorry. Now, what is the complaint about the bus today? What's wrong with the bus today?
Yes, correct. The bus today is late and it's only 10 minutes late, but you know, it means that that somehow is annoying the passenger. All right, so this is late. Good job. Now, how about number 7? The frequency of the bus in the bus may, you know, it comes in the morning, in the afternoon, in the evening, something. Yes, that's right. So they're really concerned about the bus in the evening. Very good. Yes. And next, move to number 8. Can you please tell me she goes to the blah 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 by car? So what is the place that she goes to? Yes, the supermarket. All right, so this somehow is kind of easy. So hopefully when you are in the real test, make sure that you pass it. All right. Now, the reason that she dislike about traveling by bike in the city center, because of what? Because of the what? Yeah, right. Pollution. Yes, pollution. Chưa thấy bạn nào có đáp án khác nhỉ? Okay, it's good for you. So this is totally true about pollution. She doesn't like going there by bike because of the pollution. Okay, pollution? No, this is pollution. All right. Now, how about number 10? She doesn't own a bike. She doesn't have a bike. Because of what? Because she lack of something. Storage. Very good. Bạn thấy đi xe hơi thì oh, she lack of money, really? No, I don't think so. It's not the answer over here. Okay, now let's see. Hey, well, I've got a car, but I don't use it that often. Mainly just to go to the supermarket. Yeah. But that's about it, really. My husband uses it at the weekends to go to the golf club. and what about a bicycle? I don't actually have one at the moment. What about the city bikes you can rent? Do you ever use those? No, I'm not keen on cycling there because of all the pollution. But I would like to get a bike. It would be good to use it to get to work. So why haven't you got one now? Well, I live in a flat on the second floor and it doesn't have any storage. Yes, it's over here and it hasn't had any storage các bạn ơi. Nó không có một cái chỗ nào để cho cái cô này. Oops, sorry, it must be in the file. Để cho cô này có thể để xe của mình cả. Nên là cô này đó là lý do mà cô chưa có một cái bike. Ok, rồi được chưa các bạn? Alright, so can you please wait for me one second? I have a phone call, very important. Okay, sorry, it's just very sudden from my boss. Okay, so here are the 10 answers for this part. Can you please look all over again and tell me how many correct answers you have? 10 out of 10? Raise your hand. Nào, bạn nào đúng hết 10 câu trên 10 câu? Not really. How about 9 out of 10?
Yes, good. Very good. Yeah, 2. Only 2? Now how about 8 out of 10? Đã làm rồi. Thôi 7 giờ em mới tới. 8 out of 10? No. 7 out of 10? How about the others? Tới 7 rồi các bạn ơi. 6 out of 10? 5? 4? Oh, how about the others? Cô thấy các bạn để đáp án lên rất là nhiều mà. Các bạn không đếm đáp án của mình bao nhiêu à? Các bạn thử nhá, các bạn thử để xem thử cái bài này các bạn được bao nhiêu các bạn nhé. Mà không có quên. Okay, now next one. Tôi xin Zalo này. Alright, so these are the first part. Các bạn thấy đây là một cái đề nó rất là đặc trưng rồi các bạn ha. Để chúng ta đi thi chúng ta sẽ làm quen với cái dạng này quá rồi nên hy vọng là chúng ta sẽ không có bị mắc lỗi ha. Để nhắc lại một lần nữa cái mà cô hay quên nhắc các bạn đó chính là phần limited words and number. Nên hy vọng các bạn đi thi đừng quên phần đấy nhé. Okay. So next move to part number 2. For part number 2, there will be 2 types of question for you. Number 1, that will be multiple choice. And number 2, it could be matching. Now, matching the names of the area of volunteer work and helpful things. Now, for number 1, 11 to 13 and 14 and 15. Như lần trước cô đã nhắc các bạn ha, cái bài mới vừa rồi ngày hôm thứ mấy đó của tụi mình đó. Thì các bạn sẽ nhớ rằng là đối với cái phần multiple choice, bạn làm ơn notes ra. Bạn làm ơn notes ra. Đó là chuyện thứ nhất. Chuyện thứ hai là chúng ta sẽ loại bỏ đáp án sai. Là đáp án gì? Một là nó đá vô một chữ, 2 chữ mà nó không có liên quan gì hết. 2 là đáp án không được nhắc tới. Chúng ta loại ngay để chúng ta chọn đáp án đúng. Ok. Và thường chắc chắn nó sẽ có cái thông tin dành cho mình để mình xác định đáp án của mình. Tuy nhiên đôi lúc các bạn mà lỡ mà miss đi ra thì chúng ta vẫn còn cái cách loại trừ kia để chúng ta có thể chọn được đáp án đúng chính xác cho mình. Alright, so that's all about multiple choice. Các bạn cẩn thận number 14 and 15 nè. Các bạn thấy nó chung cùng một câu thì các bạn đừng có nghĩ rằng là nó theo đáp án thứ tự là A rồi ta sẽ xuất hiện từ B rồi sẽ C, D, E. Nó không có giống như reading ha bạn ha. Chúng ta đã làm cái dạng này chắc phải là 4 đề rồi đó. Nên chúng ta sẽ thấy là đôi lúc ví dụ tôi chọn đáp án là AC chẳng hạn thì đáp án C nó sẽ xuất hiện trước đáp án A. Cũng có khi các bạn nhé. Nên các bạn cẩn thận phần đó. Rồi next one, qua phần matching các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta có những cái ideas, những cái cụm từ về helpful things thôi. Và đối với những cái bài này thì chúng ta phải có cái kỹ năng gọi là paraphrase. Chúng ta phải tưởng tượng ra được cái ngữ cảnh là khi người ta cũng sử dụng cái ý đó nhưng mà một cách khác. Ok, so be careful. Đối với cái area of volunteer work thì chắc chắn nó sẽ không bao giờ thay đổi rồi. Nó cũng giống như tên riêng vậy các bạn. Chẳng có ai ngồi đó paraphrase nó cả. Và tương tự phần này cũng một skill, đó là bạn take note ra những cụm từ bạn nghe. Dựa vào đấy chúng ta có thể chọn được đáp án đấy các bạn. Ok. Và nếu như các bạn chưa chọn được khi câu 16 nó nói xong rồi, nó qua tới leader collection rồi, các bạn cứ qua đi, các bạn đừng chờ. Ok, có coi chừng các bạn miss luôn phần sau thì nó rất là uổng. Alright, so I will give you time to look at the questions, to analyze the questions, the answers, and then you listen to this part. I will not help you with this. Đối với bài này chị sẽ xin lỗi. Cô sẽ không nhắc các bạn cách sẽ làm như thế nào nữa các bạn ha. Và cô cũng sẽ không phân tích cho các bạn nữa. Các bạn cố gắng coi thử chúng ta đang ở đâu bằng cách là sẽ tự xử coi thử rằng là bài này cần phân tích cái gì, keyword nào, gạch chân cái gì, tập trung vào cái gì. Ok, các bạn thấy chúng ta có 2 phần thì ban nghe người ta sẽ chia làm 2 phần cho các bạn. Người ta sẽ nhắc các bạn nghe từ đâu tới đâu. Chúng ta cứ chia ra mà làm thôi, không sao cả. That will be fine. Nhưng mà cô cần là các bạn sẽ phải tự xử, tự chủ động làm thử phần này, xem thử cái đáp án hay là cái cách làm như thế nào nhé. Okay, so I will give you like 1 minute to read, to underline, to analyze, to do everything that you can. Now, please.
Okay, you should be ready now. Now, please listen to part number 2 of this practice test. Part 2. You will hear a woman speaking to a group of people who are interested in becoming volunteers for an organisation called ACE. First, you have some time to look at questions 11 to 15. Now listen carefully and answer questions 11 to 15. Good evening, everyone. Let me start by welcoming you all to this talk and thanking you for taking the time to consider joining ACE Voluntary Organisation. ACE offers support to people and services in the local area, and we're now looking for more volunteers to help us do this. By the way, I hope you're all comfortable. We have brought in extra seats so that no one has to stand, but it does mean that the people at the back of the room may be a bit squashed. We'll only be here for about half an hour, so hopefully that's okay. One of the first questions we're often asked is how old you need to be to volunteer. Well, you can be as young as 16, or you can be 60 or over. It all depends on what type of voluntary work you want to do. Other considerations, such as reliability, are crucial in voluntary work, and age isn't related to these, in our experience. Another question we get asked relates to training. Well, there's plenty of that, and it's all face-to-face. What's more, training doesn't end when you start working for us. It takes place before, during, and after periods of work. Often, it's run by other experienced volunteers, as managers tend to prefer to get on with other things. Now, I would ask you to consider a couple of important issues before you decide to apply for voluntary work. We don't worry about why you want to be a volunteer. People have many different reasons that range from getting work experience to just doing something they've always wanted to do. But it is critical that you have enough hours in the day for whatever role we agree is suitable for you. If being a volunteer becomes stressful, then it's best not to do it at all. You may think that your income is important, but we don't ask about that. It's up to you to decide if you can work without earning money. What we value is dedication. Some of our most loyal volunteers earn very little themselves, but still give their full energy to the work they do with us. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 16 to 20. Đồ chơi. Chơi đồ chơi. Now listen and answer questions 16 to 20. Okay, so let's take a look at some of the work areas that we need volunteers for, and the sort of things that would help you in those. You may wish simply to help us raise money. If you have the creativity to come up with an imaginative or novel way of fundraising, we'd be delighted, as standing in the local streets or shops with a collection box can be rather boring. One outdoor activity that we need volunteers for is litter collection, and for this, it's useful if you can walk for long periods, sometimes uphill. Some of our regular collectors are quite elderly, but very active and keen to protect the environment. If you enjoy working with children,
we have 3 vacancies for what are called playmates. These volunteers help children learn about staying healthy through a range of out-of-school activities. You don't need to have children yourself, but it's good if you know something about nutrition and can give clear instructions. If that doesn't appeal to you, maybe you would be interested in helping out at our story club for disabled children, especially if you have done some acting. We put on 3 performances a year based on books they have read, and we're always looking for support with the theatrical side of this. The last area I'll mention today is first aid. Volunteers who join this group can end up teaching others in vulnerable groups who may be at risk of injury. Initially, though, your priority will be to take in a lot of information and not forget any important steps or details. Right, so does anyone have any questions? That is the end of part 2. You now have 30 seconds to check your answers to part 2. Alo, mai 7 giờ em có mặt được không? Okay, so it's your turn to tell me what did you hear, what is the information that you can listen to, and what is your answer. Okay, so let's start by number 11. Can you please tell me which one do you choose is your answer, A, B, or C? And why? What did you hear? Các bạn có thể type ở trong khung chat box. Bạn nghe gì? Bạn chọn đáp án nào cho câu 11 nữa? Bạn number 11, please. So you choose what and why? I'm waiting. Okay, you choose C. Bạn Thắm, can you turn on the microphone and tell me why? And what did you hear? Bạn Thắm nghe gì nào? Gì đấy? Vú. Dạ, câu A thì em không nghe họ nói là lớn hay nhỏ, họ không nói gì tới. No Còn câu B information. thì- Yes. Dạ, câu B thì nghe là extra seats là họ có cả chỗ ngồi extra nữa nên not enough là không có đúng. Thế It's nên wrong. Right. rồi câu nói dần dần cuối thì bạn nói là close gì đó nên thế nên em còn chọn câu C của Yes. Alright. Chúng ta có cái cách là hồi nãy cô nói rồi, nếu chúng ta không có thể nghe được cái thông tin của đáp án chẳng hạn, nhưng mà chúng ta đã loại được 2 thằng kia thì sao? Mình cứ tự tin mình chọn thằng còn lại, đúng không các bạn? Nếu mình đã loại trừ một cách chắc chắn rồi thì thôi ha bạn ha. Okay, so for the answer C, you may heard something. No, I want to add some more. Rồi, bạn nào chọn đáp án C và bạn nào có thông tin của đáp án C cho cô biết nè. Chúng ta có một số từ mà chúng ta phải học, nó rất là hay các bạn. Who can? Bạn nào có thông tin của đáp án C nào? Bạn mình đã loại được 2 đứa rồi, là A, B. Yes, correct, giỏi. Còn C thì sao? Câu C hồi nãy nãy em có nghe là a little bit squash. Yeah, that's right. Dạ. Thì nó Okay. sẽ bằng với very close. Okay, now, so the whole sentence, so people at the back. Ở trên thì okay, that will be fine for people in front, but people at the back of the room may be a bit squashed, alright? Maybe. A bit. Squash. Alright. So this is the phrase that, this is the new words that you may have to learn. Squash. Đa số chúng ta biết squash là một môn thể thao nếu bỏ AD, nhưng mà trong trường hợp này squash có nghĩa là chật chội chen chúc ha bạn ha. Một số người đằng sau phòng thì có thể phải là chen chúc nhau, chật chội nhau. Để bạn biết chen chúc thì sao đây? It's very close. We have to stand very close together. Okay, so answer C is correct. Now, how about number 12? What does the speaker say about the age of volunteer? The age of volunteer, you may hear something, but tell me your answer, please. Bạn type ở trong khung chat cùng cô với nào. 12. Chúng ta sẽ bài rồi. Câu 12 mình chọn đáp án A bởi vì
Câu B là không có được nhắc đến. Còn câu C là người ta trong cái đó em nhớ là có thể là 60 tuổi cũng được, chứ không có phải là đề cập là most. Chỗ này most volunteers là hầu hết, là thông tin nó bị sai. Xong rồi em nghe em chọn câu A bởi vì người ta paraphrase cái chữ other factors thành other consideration. Yeah, okay, good. Thank you. Rồi. Không biết các bạn theo kịp không? Đáp án của tụi mình sẽ là đáp án sorry. Yeah, đáp án A. Bạn xem nha, the age of volunteer is less important than any other factors. Bạn mình nói có một số thông tin rất là đúng. Đầu tiên là young volunteers are less reliable than the older ones. Chúng ta có nghe older, chúng ta có nghe những người 60, 16 vân vân. Tuy nhiên chúng ta không có so sánh nên đáp án B là không có thông tin. No information. Tiếp tục number option C. Most volunteer. Cái bài này từ đầu á bạn. Khi mà chúng ta có những cái từ mà most nè, all of, rồi less hoặc vân vân, hoặc là yeah, a lot of, thì chúng ta phải nghe thật kỹ cho thử. Cái số lượng thường người ta hay đánh lừa chúng ta lắm. Tiếp tục, có liên quan tới thông tin là 60 years old hay không? Vẫn có. Nhưng mà chúng ta không có nghe là thằng most volunteer, nên thông tin này là thông tin bị sai hả bạn ha? Thậm chí nó sẽ là not information chứ không phải là bị sai nữa. Okay, so let's back to number 2. Vậy bạn thấy nó other consideration, những cái mà người ta quan tâm khác gồm có cái này cái kia, reliability vân vân, và người ta có cái cụm từ là age isn't related to this. Vậy những cái mà this này là cái gì? To this là cái gì? Là this consideration mà người ta quan tâm tới đó các bạn, và age không có liên quan, age không có related, vậy chứng tỏ là age not less important than other factors. Okay, so our answer is A. Okay. How about 13? What does the speaker say about training? So A, B, or C? You just type in the chat box your answer. Nếu mà để một bạn hay là một vài bạn thì làm rất là mệt cho các bạn đó, bạn cũng không công bằng, lỡ mấy bạn kia muốn nói sao đúng không? No? No? Okay, so let me do that. Now, your answer must be A. Bạn xem nhé, chúng ta sẽ loại đáp án BC như thế nào. It's conducted by a manager. Bạn nhìn trong này người ta nói với người ta có thông tin là a manager. Nhưng mà thiệt ra là khi các bạn nghe là không phải là a manager mà rất là nhiều manager. Nên thông tin này là bị sai, a manager. Tất nhiên nó sẽ conduct bởi một người đó, tuy nhiên nó không phải là một mà là nhiều người. Tiếp tục, it takes place online. Chắc chắn bạn nào cũng sẽ nghe là face to face. All face to face, tất cả những cái buổi training này đều là face to face. Thì làm sao mà online được? Thì chúng ta đã loại được câu B và câu C. Vậy còn cái continuous thì sao? Chúng ta sẽ nghe được cái cụm từ là cái training này nó doesn't end. Đầu tiên là nó chưa kết thúc đâu. Nó chưa kết thúc kiểu gì? Nếu chúng ta chỉ nghe được như vậy thì chúng ta sẽ còn nghe rằng sau nữa là it takes place before, during, and after periods of work. Okay, so here is the information that you may listen to. All right? Right, so these are all the information. Now, do you have any questions so far for number 11 to number 13? Các bạn có câu hỏi nào không? Yes. Right, đúng rồi. Các bạn mình tham gia tốt nha bạn nè. Các bạn cứ thử đi hả? Không biết cái này nó rất là easy để cho các bạn có thể tìm được đáp án, nhưng mà cái vấn đề là các bạn có hiểu hay không thôi, còn tìm đáp án như dễ ôm hả? Okay, so if you don't have any questions, yes, sai hả? Alright. Okay, rồi tiếp tục nào các bạn. Chúng ta sẽ qua tới câu 14 và câu 15 nha. Vậy sai là chuyện tất nhiên hả? Nghề cũng như ra đề mà. 14. Alright, so can you please tell me 14 and 15? Which one do you have? The answer please, A, B, C, D, E. B and E. Your friend choose B and E. Nào các bạn khác nào. E and B. D and E.
Okay, even you are wrong, that's no matter at all. It's not a big deal. Các bạn thấy tới bây giờ mà còn sợ sai nữa thì thôi. Chỉ có cái lúc đi thi thôi các bạn, mình practice mà. Ok, vậy chúng ta đi từ đầu nhé các bạn nhé. Their financial situation. Các bạn thấy là cái này nó có quan trọng không các bạn? Cái này người ta có cân nhắc khi trước khi người ta làm volunteer không? Bạn có thông tin gì về câu này không? Này, em nghe rõ lắm cô Benny. Ok, có nhắc. Yes, that's right. Rồi, người ta có nhắc về financial nhưng khẳng định là không. It's correct, đúng rồi. We don't ask about that. Khi người ta nói tới thông tin liên quan tới financial thì là chúng ta có cụm từ là we don't ask. Vậy chứng tỏ là khi mà nghe thông tin rồi đừng vội khoanh. Mình nghe cái thử người ta nói gì, đúng không nào? Mình bình tĩnh lên một chút các bạn ha. Don't ask about that. Đừng rối quá khi đi thi nha. Now, next one. Chúng ta nói về level of commitment. Nghe cụm nào nào? Bạn Phước, bạn Văn Phước nói đi em. Nghe cụm nào cô Biên? Dạ hồi nãy em có nghe được là cái anh nói là how much you dedicate, kiểu dedication đó. Lúc nãy thì em có lưỡng lự giữa cái chữ ambition nhưng mà ambition, nhưng mà em suy nghĩ là hai cái nghĩa nó khác nhau. Xong em đọc em thấy là level of commitment là cái giao kèo, ví dụ mình làm được cho cái tổ chức đó bao nhiêu, thì em chọn đáp án B. Ok. Cái mà người ta nói trong này khá là rõ mà khá là hay luôn các bạn, là what we value is dedication. Ủa đâu rồi ta? Ở đây. Đây, cái mà người ta quan trọng đó các bạn, cái mà người ta đánh giá cao đó chính là cái sự cống hiến của các bạn, sự cam kết của các bạn, commitment. Sự cam kết của các bạn là các bạn sẽ you have enough time, bạn có đủ thời gian để bạn có thể làm những cái công việc đó các bạn. You always available to do something. Now next one, their work experience. Người ta sẽ có thông tin rất ít, hầu như là không có thông tin tới work experience. Their ambitions, không có thông tin liên quan tới ambitions. How about E? Đáp án E thì sao các bạn? Nó cũng khá giống cái thông tin ở trên đó các bạn. Tuy nhiên là chúng ta sẽ có cái cụm rất là rõ, đó là have enough hours in the day. Đây. Vậy chứng tỏ là chúng ta đang nói về availability của cái người tham gia volunteer group này. Okay? So in general for 14 and 15 you choose B and E. Okay. Right. Yeah, thank you. Đúng rồi. Okay. Now, next one. Number 16 to 20. Rồi bây giờ chúng ta cùng xem nha. Cô đã nói cái này chúng ta nên note lại các bạn. Chúng ta note, chúng ta có cơ hội để chúng ta lụi một cách rất là chính xác hơn ha. Nghe nói là lụi, thực ra là note, mà có phần note rồi còn lụi gì nữa. Now, fundraising. Nghe được những cụm từ nào? Và tại sao bạn chọn câu đó ha? Những cái bạn mà cô thấy hay là nó đâu mất tiêu rồi ta. Bạn Đỗ Thành Long. Câu 16 bạn Long chọn gì? Em không nghe kịp. Ok. Tiếp tục nào. Cô có bạn Thắm. Bạn Thắm nghe khúc nào không bạn Thắm? No. Không nghe kịp. Ồ, cái này nó khó vậy sao? Cực kỳ luôn cô. Cố gắng là chúng ta sẽ bắt cái keyword đó chính là tên của những cái area of voluntary work nhé. Mình sẽ bắt những cái tên riêng đó, nó chính là cái keyword cho mình lưu ý rằng là thằng này chuẩn bị tới rồi nè, chuẩn bị tới đáp án của thằng này rồi nè. Mình cố gắng mình tập trung mình note hết tất cả những thứ liên quan. Ok, các bạn cẩn thận cái thằng này các bạn nhé. Now number 16, các bạn có thể nghe ra những cái người mà liên quan tới creativity, những cái người mà có imaginative hay là novel way to do something. Imaginative nè, rồi là novel way nè, các bạn gặp chữ novel way đây lần thứ 2 rồi các bạn ha, trong cái chuỗi bài này đúng không nào? Novel way to do something, to do blah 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 blah. Vậy theo các bạn cô chọn đáp án nào? Which one? Which one? Oh yes, that's right, đúng rồi, đó là B. Okay. Now 17, litter collections. Litter collection. Nhưng mà lúc nghe cái não nó nói không kịp. Ok, viết ra em, viết ra. Nhiều khi mình nghe mình viết chữ đó mình cứ viết ra, mình note ra nó thật nhanh lên.
thì tự động khi mình nhìn lại mình sẽ load kịp thôi, không sao hết. Đó là lý do tại sao phải notes cái bài này. Alright, câu 17 bạn chọn G. Ok, đối với cái phần mà leader collection bạn chọn G. Đáp án của bạn Thắm á, bạn Thắm cho biết bạn Thắm nghe gì? Yeah, work long periods. Ok, that's good. Đúng rồi. Yeah, đúng rồi. Người này phải can work for long periods. Alright, can work for long periods. Ok, và đặc biệt là trong cái tình huống này người ta còn nói là phải walk uphill nữa các bạn. Đi dốc nữa. Ok. Rồi, 18. Playmates. Playmates. Congratulations em. Rồi, lụi mà đúng là được rồi. D, yes right. Rồi, tiếp tục nào, chúng ta có ID gì trong này các bạn? Help stay healthy, alright. Anything else? Okay, so one more, you have know something about nutrition. Okay, nutrition, alright. Rồi các bạn thấy đó, những cái người như thế này, yes, that's right, đúng rồi bạn mình. Bạn Minh Đất, đúng rồi, chính xác ha. Những cái cụm như thế này nó rất là rõ ràng cho các bạn chọn ngay đáp án đi. Là người phải understand the food and diet. Thì đó, understand chính là know, alright. Now, number 19, please, story club. Story club, câu lạc bộ về những câu chuyện kịch gì đó. 18 bạn chọn D. 18 bạn chọn D, alright. Ủa? Alright, 19 bạn chọn A. Bạn nghe gì mà bạn chọn A nào? Bạn Lê Văn Phước, sorry. Yes, đúng rồi. Acting, performance, that's good, đúng rồi, chính xác, yes. Đáp án của tụi mình là A, bạn mình rất là chính xác rồi. Bây giờ chúng ta sẽ nghe những cái cụm từ liên quan tới, ví dụ như là you have done some acting, have done some acting. Ok, và đằng trước bạn mình cũng nghe cụm từ đó chính là performance chẳng hạn vậy. Quá rõ ràng rồi các bạn ha, bài này khá là dễ đấy chứ nhỉ. Bạn nghe rất là giỏi nè. Ok, rồi câu 20 của bạn Văn Phước chính là câu F. Còn của các bạn thì sao? You just type. First F. Câu này nhiều thông tin đúng không nào? Câu rất là nhiều thông tin, nhiều đất cho các bạn. Not forget any blah blah blah. Not forget any what? So it means that it has he or she must have very good memory. Yeah. Có phải là cái gì nó có nghĩa là phải có trí nhớ tốt. That's right. Anything else? Chừng đó thông tin là quá đẹp rồi các bạn. Chúng ta sẽ nghe từ cái cụm từ này các bạn. Là chúng ta phải take in. Cái câu này cô chỉ muốn quảng cáo để cho các bạn có thể xài thôi. Alright. Information. Mình phải tiếp nhận rất là nhiều thông tin. Bạn thấy chữ take in cũng giống y chang giống như tiếng Việt luôn. Take in, tiếp nhận vào. Alright. Rồi next one. Và make sure là bạn đừng forget any important step. Rồi đằng sau còn mớ dài nữa. Kệ đó. Tới đây là ngon lành. Rồi vậy chứng tỏ là bạn phải có good memory. So the answer is F. Rồi xem thử nào. 10 câu tiếp theo bạn nào đúng hết 10 câu, raise your hand. Ok, thank you. Nào, 9, alright. Một bạn là 9 rồi đó. 9 out of 10, còn bạn nào khác không? 8 out of 10. 8. No. 7. No. 6. No, really. Alright. 7. Ok, thank you. Rồi, chúng ta tiếp tục nào. Chúng ta qua tới phần số 3. Thường phần số 3 là cái phần mà cô thấy hay rên rỉ nhất ha. Mà cũng hên xui có đứa nó rên phần số 3, có đứa nó lại rên phần số 4 ha bạn ha. Ok, vậy bây giờ chúng ta cùng xem thử nha. Đừng để nó là nỗi ám ảnh của các bạn nha. Nào, chúng ta lại coi. Phần này tiếp tục sẽ là multiple choice. Nhắc lại, chắc là sẽ không có thừa đâu. Các bạn có nghe chán thì cố gắng nghe thêm lần này nữa thôi nhé. Chúng ta sẽ keywords đầu tiên các bạn. Để chúng ta biết là tới đâu nhé. Chúng ta biết tới đâu, keyword tới đâu để chúng ta theo dõi. Thường cái dạng này nó sẽ xuất hiện kiểu như mà problems, rồi agree, disagree, surprise, criticize. Những cái câu này rất quan trọng mà chúng ta không có để ý tới câu hỏi là coi chừng chúng ta bị sai. Bởi vì chúng ta có thể bị nhắc tới bất cứ câu nào mà. Alright, giống như câu số 2 là surprise. Mình phải dựa vào cái đó để mình có thể tìm được đáp án. Câu số 3 là agree, mà cả hai đứa đều agree các bạn nha.
Tiếp tục nào, criticize là có cái thái độ nó không hay ho ha. Discussing about their future mà tụi nó lại disagree. Number 26 sẽ là how they feel, who will feel about unpaid assistant. Những câu còn lại cũng tương tự. Cái tiếp theo là two mistakes mà về first job, bạn cẩn thận đó nha. Now two pieces về retail information mà nó sẽ là useful. Okay, so I will give you like 1 minute and then you have another minute. Bạn cố gắng phân tích đi, bạn đừng có nghĩ nó là thừa các bạn nhé. Alright. Bạn muốn điểm cao thì bạn cứ cố gắng từ từ nhé. Còn nếu mà muốn sơ sơ thôi thì cô không biết, tùy thuộc vào khả năng của bạn. Các bạn cố gắng nào. I will give you like 1 minute now. I know. Đúng vậy. Học là quá trình mà em, học là quá trình. Sai hết cái này tới sai cái kia. Cô thấy có các bạn, có những bạn rất là giỏi các bạn. 9 chấm listening đối với các bạn đâu khó đâu. Tin cô đi, các bạn sẽ luyện được. Các bạn sẽ luyện được. Nếu mà thời gian gấp rút quá thì nó khó các bạn, nhưng mà còn nếu mà các bạn có thời gian mà nó đều có sự kiên nhẫn với lại quyết tâm, I think you can do it. Reading và listening là kỹ năng cứu mà các bạn. Có thấy càng lúc các bạn sau càng rất là giỏi các bạn. Xưa chạy chật lắm có thể mò được lên 8 chấm, chứ còn bây giờ thấy các bạn 8 chấm nằm đầy. Bạn thử đi, chừng tới lượt mình đấy, được đấy. Đừng nghĩ nó hão huyền, các bạn cố gắng. Ok, rồi bây giờ chúng ta nghe các bạn nhé. Part number 3. Now, listen please. Part 3. You will hear two students called Hugo and Chantal discussing a talk they have just attended at the start of their course in fashion design. First, you have some time to look at questions 21 to 26. Now listen carefully and answer questions 21 to 26. Hi, Chantal. What did you think of the talk then? Hi, Hugo. I thought it was good once I'd moved seats. Oh, were the people beside you chatting or something? It wasn't that. I went early so that I'd get a seat and not have to stand. But then this guy sat right in front of me and he was so tall. It's hard to see through people's heads, isn't it? Impossible. Anyway, to answer your question, I thought it was really interesting, especially what the speaker said about the job market. Me too. I mean, we know we're going into a really competitive field, so it's obvious that we may struggle to get work. That's right. And we know we can't all have that dream job. Yeah, but it looks like there's a whole range of areas of work that we hadn't even thought of, like fashion journalism, for instance. Yeah, I wasn't expecting so many career options. Overall, she had quite a strong message, didn't she? She did. She kept saying things like, I know you all think this, but... And then she'd tell us how it really is.
Perhaps she thinks students are a bit narrow-minded about the industry. It was a bit harsh, though. We know it's a tough industry. Yeah, and we're only first years after all. We've got a lot to learn. Exactly. Do you think our secondary school education should have been more career-focused? Well, we had numerous talks on careers, which was good, but none of them were very inspiring. They could have asked more people like today's speaker to talk to us. I agree. We were told about lots of different careers, just when we needed to be, but not by the experts who really know stuff. So, did today's talk influence your thoughts on what career you'd like to take up in the future? Well, I promised myself that I'd go through this course and keep an open mind till the end. But I think it's better to pick an area of the industry now and then aim to get better and better at it. Well, I think we'll just have to differ on that issue. One thing's for certain, though. From what she said, we'll be unpaid assistants in the industry for quite a long time. I'm prepared for that. Aren't you? Actually, I'm not going to accept that view. Really? But she knows it's the case. And everyone else says the same. That doesn't mean it has to be true for me. Okay. Well, I hope you're right. Before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 27 to 30. Now listen and answer questions 27 to 30. I thought the speaker's account of her first job was fascinating. Yeah. She admitted she was lucky to get work being a personal dresser for a musician. She didn't even apply for the job, and there she was getting paid to choose all his clothes. It must have felt amazing. Though she said all she was looking for back then was experience, not financial reward. And then he was so mean, telling her she was more interested in her own appearance than his. But she did realise he was right about that, which really made me think. I'm always considering my own clothes, but now I can see you should be focusing on your client. She obviously regretted losing the job. Well, as she said, she should have hidden her negative feelings about him, but she didn't. It was really brave the way she picked herself up and took that job in retail. Fancy working in a shop after that? Yeah, well, she recommended we all do it at some point. I guess, as a designer, you'd get to find out some useful information, like how big or small the average shopper is. I think that's an issue for manufacturers, not designers. However, it would be useful to know if there's a gap in the market, you know? An item that no one's stocking, but that consumers are looking for. Yeah, people don't give up searching. They also take things back to the store if they aren't right. Yeah. Imagine you worked in an expensive shop and you found out the garments sold there were being returned because they fell apart in the wash. Yeah, it would be good to know that kind of thing. Yeah. That is the end of part 3. You now have 30 seconds to check your answers to part 3. Okay, so now tell me, is it okay for you in this part? Phần này ổn không các bạn? No mà dài quá bạn Thắm ơi. Chữ no này nó ngắn ngắn thôi. Chữ no này dài quá chừng. I know. Phần này rất là dễ bị nhầm. Bạn nào nghe ra phần này từ A đến Z mà rất tốt là ổn lắm các bạn. Okay, now 21. Let's do it. Now for 21, what problem Chantal have at the start of the talk? At the start of the talk, ban đầu thôi các bạn. Các bạn chọn được câu A, câu B hay câu C. Các bạn loại được câu nào chẳng hạn vậy. It just make it so easy. Alright, yeah, đúng rồi. Câu này là câu A. That's good, đúng rồi.
So we make it very quickly. Đáp án câu này là câu A, bởi vì đầu tiên là có một cái anh chàng kia, anh này rất là tall. Và anh này tall thì sao? Cô kia sẽ hard to see through people's head. Okay, so this is the problems at the beginning of the talk. Vậy bạn thấy là không thể thấy được chứng tỏ là cô bị block cái tầm nhìn của cổ. The view của cổ là was blocked. Okay, so that the answer is A. Alright. Now 22, please. How about number 22? Yeah, bạn mình đúng rất là nhiều nè các bạn nè. Now 22. This one kind of easy. Lùi A, alright. Đã thông tin được lùi A. Có lùi không bạn Phước? This one, 22, bạn Phước có lùi không? Dạ không, câu này em nghe được. Ok, em nghe cái gì? Hồi nãy em nghe gì mà em quên mất tiêu rồi. Nhưng mà ý là người ta có paraphrase lại cái cấu trúc của B đó cô, là I had thought, người ta không dùng từ realize, nhưng mà em nghe được cái chữ thought. Với lại hồi nãy hình như có cái thông tin là cái gì mà range of areas of work, rồi career options, Yeah. rồi Yeah. thì nó biến thành cái nãy em nghe được cái gì đó, nhưng mà lúc đó em chọn đáp án B, xong giờ đầu em nhiều thứ quá cô ơi, em không nhớ được nữa. Không nhớ gì hết hả? Ok, thank you em. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nghe đầu tiên là a whole range of areas of work. Ở trong cái này các bạn, trong cái job market này nó có a whole range of areas of work, có nghĩa là they have many different types of work for you to choose. Còn cái cụm từ mà had realized đó, các bạn cũng phải để ý tới cái khúc ở trên, người ta đang nói tới cái thằng surprise. Cái bạn mình nói là we hadn't thought of, we hadn't thought of. Đây các bạn, nó sẽ liên quan tới cái động từ surprise. Alright? Đây, tôi chưa bao giờ nghĩ tới, vậy chứng tỏ là nó mới với tôi quá, là tôi surprise chứ không phải là nó realize ha bạn ha. Cái này nó không phải là paraphrase của realize. Now next one. Now 23. Google and Chantal agree that the speaker's message was. Câu này không biết, nếu như bình thường câu này cực khó. Tại vì khi người ta nói nha các bạn, không có cái ý rõ và chúng ta phải loại bỏ đáp án để chúng ta chọn đáp án cho câu này. Nào, câu 23, bạn cho cô biết đáp án của bạn A, B, C. Đừng chọn đáp án D là được nhé. Có bạn rất là buồn cười hỏi về em làm câu đó được không? Dạ không, em lụi luôn. Em lụi gì? Em lụi ngay đáp án D. Tôi cũng bật ngửa luôn, tôi mệt mỏi luôn, tôi không muốn nói gì nổi luôn. Rồi, vậy bây giờ còn các bạn thì sao? Chẳng lẽ không lụi là mệt nha. Mệt hơn nữa. Ok, em lụi C. Rồi, nhận thông tin lụi từ bạn Hà Long. Có ai lụi gì nữa không? Làm luôn đi các bạn. Rồi, em có nghe thông tin gì về unfair to them at times không? Ok, bạn Hiệp chọn A. Cho em chấp nhận sai. Rồi, bạn Hiệp ơi, cho mình biết tại sao bạn chọn A. Hello, can you turn on the microphone? Các bạn cứ nói thoải mái ha. You cannot see me, I cannot see you. We're only first year. Bạn Diệp có đáp án B là we're only first year. Vậy bạn Diệp chọn đáp án gì? Bạn Diệp B hay bạn Diệp? À, em đoán vừa. Lại là một cú lụi nữa. Năm nhất nên chắc khó. Đây. Cái này hay nè các bạn nè. Đây, bạn Diệp có cái câu là năm nhất nên chắc khó. Đây là bạn Diệp nói hay là người ta nói? Bạn Diệp. Đây là bạn Diệp nói hay là người ta nói? Người ta chỉ nói chúng tôi mới có năm nhất thôi mà, đúng không các bạn? Nên trong trường hợp này chúng ta đừng có đoán nó là hard for them to follow. Chúng ta còn cả động từ follow nữa. Nên chúng ta đừng vội chọn đáp án này các bạn, cẩn thận. Mới năm nhất thì có thể là khó nhưng mà chắc gì đó là follow. Đúng không nào? Yeah, no, chỉ mới năm nhất chứ không có nói tới chữ follow nha. Cẩn thận nha, nó chỉ nói là mới năm nhất nên người ta không nói tới chuyện hard for them to follow. Tiếp tục, họ có critical of the industry. Họ có chê trách hay họ có một cái thái độ phê bình gì với cái industry không các bạn? Yes or no?
Yes or no? Hay là không nhớ gì luôn? Em Lụy Bi, em nghe a lot to learn. Yes, có thông tin a lot to learn. Đồng ý, chính xác là có thông tin a lot to learn các bạn. Mà a lot to learn thì không liên quan tới ABC hết. Bạn Thắm ơi. Cái câu mà liên quan tới industry, chúng ta sẽ có một cái cụm từ là a tough industry. Nhưng nếu bạn chỉ nghe là a tough industry thì coi chừng là bạn sẽ bị nó lừa. Đằng trước nó có nói cái câu là it's a bit harsh, cũng là khó khăn đó các bạn. It's a bit harsh. Alright. Đây là một đứa đằng sau còn nói thêm là cái gì các bạn? It's a tough industry. Nhưng mà cả câu của người ta sẽ là we know it's a tough industry. Vậy trong trường hợp này không phải là tụi nó criticize hay là have a critical view ở trong trường hợp này các bạn ơi. They know, họ biết mà, họ chấp nhận mà các bạn. Họ không phê bình phê phán gì hết, chỉ là they know, that's it. Rồi tiếp tục nào. They only first year after all they got to learn a lot. They got a lot to learn. They got a lot to learn. Vậy đáp án của tụi mình phải là gì các bạn? Mới chỉ là năm nhất nhưng mà tụi mình còn phải nhiều thứ để làm lắm. Và chúng ta có đáp án là câu A, unfair, bởi vì tụi nó còn quá trẻ. Right? Yes, right. Bọn nó còn quá trẻ các bạn ơi. Mấy bạn này chỉ là first year students thôi. Và cái thời điểm là thời điểm at the times. Và những cái thời điểm này. Okay? It's harsh, it's tough, but they are only first year. So it's unfair for them. It doesn't mean that they cannot follow. It doesn't mean that they have a critical view on the industry, but it's just unfair for them because they are too young. That's it. So the answer is A. Alright? The answer is A. Đáp án câu 23 sẽ là câu A các bạn nhé. Các bạn thấy không nào? Không đơn giản, nghe rồi đó, giải thích rồi đó, thông tin có rồi đó, mà chưa chắc là các bạn đã có thể nhận ra vấn đề nhé. Ok, đây là những câu khó các bạn. Now, what do Hugo and Chantal criticize about their school careers advice? Trường họ có đưa ra những cái career advice, nhưng mà họ cũng có đưa ra cái criticize về cái thứ này. Và cái mà họ criticize là cái gì? When hay là how much hay là who? When hay là how much hay là who? Em loại đi, cái cô nhắc lại nhé. Đối với cái câu 23 mình phải loại đi các bạn. Cái chữ follow đáp án B là không có critical, bởi vì cái cụm từ là we know nên cũng không thể chấp nhận đó là critical các bạn ơi. Nó chỉ có thể là unfair mà có cụm từ at times vào cái thời điểm đó là thời điểm họ first year, nên câu đó mới là chính xác thôi. Ok. Nào câu 24 rồi các bạn. Bọn nó criticize cái gì các bạn? Criticize cái gì? Là where, là how much hay là who? Rồi bắt đầu là một trường hợp khó nhằn khác hả? Người ta có nhắc tới when không các bạn? Người ta có nhắc tới when không? Là nói tới khi nào không? Yes or no? No. Okay, they didn't mention about times or when, things like that. How about how much advice? How much advice? Nhiều ít như thế nào đó? Too little or too much? Have you heard that? There's no information about that. And the answer, who gave the advice, is the correct answer. Bạn sẽ thấy là thông tin của hai cái trên không có. Nhưng mà đối với đáp án C người ta sẽ nói gì các bạn? None of them là none of the speakers. Là không có ai là cái người diễn giả. Mà họ sao? Were very, xin lỗi, chỗ này có S chưa? Inspiring. Không ai nói mà nghe nó có cảm xúc, nó có sự gọi là cái gì ta? Có cảm hứng các bạn, không ai truyền được cảm hứng cả. No, ok, em chọn C xong bạn kia kêu oh I agree, đúng rồi, chính xác. Cái này chúng ta đang tìm cái thằng mà tụi nó sẽ là cả hai đứa đều nói về một thứ, để cả hai đứa đều đồng ý thì chỗ đó I agree là một trong những cái dấu hiệu để mình chốt đáp án, đúng nè. That's good. Now next one, 25. Discuss về future thì hai đứa này nó disagree về cái gì? Bạn chọn nào? A. Which best Korean fashion? B. When choose Korean fashion? C. Why like a Korean fashion? So which one?
Which one do you choose? A, B, or C? Now, which one do you choose? Câu này cũng là một câu khó, không dễ một chút nào hết. Bạn sẽ thấy là rồi bạn sẽ thấy là cả hai đứa này nó sẽ là disagree, vậy chứng tỏ hai đứa này sẽ có cái different ideas về một thứ liên quan tới future. Future là gì? Là cái cuối cùng, cái đích đến của bọn này đó các bạn. Thì con bé nó mới nói là nó sẽ go through. Rồi bạn xem thử bạn chọn đáp án nào nha. Nó sẽ go through this course. Chọn cái career đúng không? Go through this course and keep an open mind to the end. Đây là cô bé đó, cô nói. Còn cái bạn nam, bạn nói làm sao? But it's better to pick bla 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 now. Vậy theo các bạn, hai đứa này nó đang tranh luận, nó đang không đồng ý việc thứ gì? Khi nói về tương lai thì chắc sẽ khác, về thời điểm thì disagree. Ok, bạn Diệp của mình chọn B. Cái này chỉ là đoán đúng không? Cái này chỉ là đoán đúng không? Nhưng mà cẩn thận nhé, đoán thì chỉ có 50-50 nhé. Trong trường hợp này ta chia 3 mất tiêu rồi, cẩn thận hết sức nha. Chúng ta phải nghe thêm. Yes, I know. Nghe là cô biết mà. Chúng ta phải nghe thêm thôi các bạn ha. Và thông tin mà cô cung cấp cho các bạn. Thông tin mà cô cung cấp cho các bạn sẽ thấy rằng là một bạn á, thì chờ tới till the end. Còn một bạn thì sao? Pick now, chọn luôn ha các bạn ha, chọn luôn cái career ngay bây giờ. Thì chứng tỏ là hai bạn này disagree về when, về thời điểm, the time that they have to choose the career. Ok, thì đáp án của tụi mình sẽ là đáp án B. Ok. Now, how about number 26? Hai cái đứa này nó feel, các bạn Google này feel như thế nào về unpaid assistant? Unpaid assistant. Câu này cũng là một câu hay. Bài số 3 này là một cái bài hay các bạn. Hai bài kia thì ổn chứ hai bài này thì không ổn lắm đâu nha. Đừng có sợ em ơi. Sợ không là mình đã rớt hết 30% rồi. Đừng có sợ. Đừng nghĩ tới nó, mình chỉ cố gắng hết mình thôi. Cố gắng hết mình mà nó được thì quá tốt, còn chưa được thì mình sẽ phải cố gắng lại chứ sao giờ. Bây giờ cô không thể nói chuyện vu vơ thì kiểu là cố là sẽ được các bạn ha. Các bạn lớn rồi này, không có vụ mà cố sẽ được. Các bạn quá thừa biết cái chuyện đó. Ok, bạn mình chọn A. Bạn rất là realistic, bạn rất là thực tế về điều này, có nghĩa là tôi biết rồi, ý là vậy. Tôi không ngạc nhiên gì cả. You choose A also, alright. Rồi, có một cái cụm từ chúng ta có thể chốt dùng để làm câu này luôn, đó chính là I'm prepared for that. Rồi, tôi chuẩn bị ra cho cái chuyện đó rồi nè. Alright, tôi chuẩn bị cho cái chuyện là tôi sẽ làm assistant mà no money các bạn ơi. Vậy chứng tỏ là các bạn này rất là realistic, bạn biết cái sự việc nó như thế nào và bạn chấp nhận điều đó. Ok, so this is the things that you may have to learn. Listening là một cái nguồn để các bạn có thông tin trong phần speaking hoặc là phần writing rất là nhiều các bạn ơi. Okay, now next one, let's move. Number 27, 28. What do you think? Two mistakes. Bài này cũng thú vị ghê chứ. Chắc giờ các bạn học theo kiểu áp lực nên là các bạn không cảm nhận được những cái bài này nó cũng buồn cười lắm các bạn. Now, next one. For 27 and 28, you may hear something like, you may hear the answer E. You choose B, E, D, A, B, E. Yeah, our answer will be B and E. Okay, B and E. Now, B and E. Rồi bây giờ chúng ta cùng coi thử thông tin các bạn mình nghe lại gì nha. Nào, bạn Đức Minh. Oh, D and A. No, I'm sorry. That's not a good answer. Alright, bạn Văn là bạn Phước là B and E. Bạn Long? Câu E là em lụi, còn câu B thì em có nghe một cái từ gì đó đây giống như là attractive.
Attractive. Ý là thu hút á, Ờ. có một cái đoạn đó kiểu là thu hút về vẻ bề ngoài thì em sẽ chọn cô B. Ừ. Là cô B. Ok, rồi còn gì nữa không? Còn câu kia em lụi. Dạ đúng rồi. Thank you em. Rất là chân thật luôn. Ok. Rồi sao nào? Cái này nghe được đó cô. Cái này nghe được hả? Ok, nghe sao nào? Dạ. Câu A thì em loại tại vì no information mentioned. Câu B em nghe được tại vì đó là có nói tới cái vẻ bề ngoài của cái cô này, Nói gì cũng được chứ. là her own appearance, Ừ. với lại là she was more interested in cái gì đó. Cả câu của Xong. em này nó phải gom lại như thế đấy, là she was more interested in her own appearance. Dạ. Đây. Rồi. Là cho nên là em chọn đáp án B. Đáp án gì? B. Ok, Đáp that's án right. B. Yeah. How about E? Xong rồi Y thì hồi nãy em nghe được là có nói tới cái đề cập tới cái cảm xúc của cô là negative feelings. Gì nữa không em? Cái thông tin này em nghe được là kiểu giống như là kia nói là cái cô này có nên giấu cái cảm xúc tiêu cực đi. Đúng rồi. Nhưng mà cái cô này là có nói hoạch tẹt ra luôn sao á. Cho nên là em chọn là openly disliking her client. Đúng rồi. Ok, thank you. Bây giờ bạn xem nha. Ý của bạn mình mà cô này sao biết, bạn mình biết rằng là cô này cô nói ra rồi, cô nói thẳng thừng ra rồi. Đây các bạn, cái cấu trúc này chắc các bạn biết, model perfect này chắc các bạn biết. Đã nên giấu đi thì chứng tỏ nó có thực sự là cô bé này có giấu không hề giấu các bạn. Chuyện này là một cái chuyện ngược lại so với quá khứ của các bạn ha, một điều hối tiếc ở trong quá khứ rồi các bạn. Should have hidden, đáng lẽ là đã nên giấu cái cảm xúc tiêu cực này về cái ông này đi chứ. Cái ông này chính là customer của cô, cái client hay customer của cô, nên đây sẽ là thông tin cho đáp án B và đây sẽ là thông tin đúng không nào? No, đây là thông tin cho đáp án B và dưới này là thông tin cho đáp án E, đúng chưa? Ok, bạn mình trả lời đúng rồi, very good. Câu của bạn mình có sắp xếp lại nó nằm như thế này các bạn nhé. So she was more interested in her own appearance. It means that her looking. Okay. Now, how about 29 and 20 and 30? You choose what? You can type. Nobody really? Two pieces of written information mà hai đứa này nó agree that would be useful. Bài này khó dã man nhỉ? Sao thấy im ru à? Mấy bài kia các bạn nhanh vào bên đây bài này. Sao thấy im ru này? Okay, let me help you. Cô biết là somebody just want to keep silent. Alright, so the answer, the first number one is A, but actually you listen to the answer A later. So let me just give you the information. So the men say that found out garment. Garment, it means the piece of clothes that you buy. The garment sewn there. Being returned. That could be fell apart in the wash. Đây là một cái câu mà anh này anh kể một cái câu chuyện mà mình sẽ, ví dụ mình tưởng tượng mình làm trong một cái expensive store, mình thấy một cái garment được bán vào đó mà nó bị trả lại, mà cái thứ này nó đã từng fell apart in the wash. Cô kia mới rất là tâm đắc. Yeah, it's really important to know. Rất là quan trọng khi biết cái điều này và mình né ra các bạn ha, những cái vấn đề đó. Ok. Now next one, E. Sorry, cái đáp án tiếp theo của tụi mình sẽ là cái đáp án C. Yeah, 30 luôn chứ nào. C. Vậy đối với cái câu này thông tin nó như thế nào đây? Now let's see. I don't know if you're still here. Em chọn được một cái là ấy. Yeah. Còn đáp án C. Yeah.
Đáp án C sẽ là một cái rất là confusing. So, ủa cái gì đây ta? Okay, it's good. Now, she said that, the girl said that it would be useful to know. Câu này hay lắm các bạn. To know if there's a gap. The gap in the market. Rồi sau đó chúng ta sẽ nghe thêm một cái cụm nữa là có một cái item, an item that no one's stocking. Đây, rất là cần biết cái gap của market là cái gì, có nghĩa là cái sự thiếu hụt hay cái nhu cầu của market là cái gì mà ít người biết đó các bạn, ít người có đó các bạn. Đó là một cái item mà không có cái kho nào của ai có hết các bạn. Nhưng mà cái thứ đó là cái gì? Là là consumer are looking for. Không biết trong lớp mình có ai làm nghề tay trái là nghề bán hàng online không các bạn ha? Chúng ta chạy theo một cái thị trường là chúng ta sẽ tìm cái thằng nào mà ai ít hàng mình gom hàng lại các bạn ha. Chúng ta thấy đây là cái mà mấy cô mấy cậu này đang nói rằng nó rất là useful về cái retail information, về thông tin về ngành bán lẻ. So our answer will be A and C. Now, can you please look all over again to check your answer and count, because at the end I will ask each of you how many correct answer you have. Nào, các bạn thấy hết không nào? Các bạn có cần hỏi lại câu nào thì các bạn cứ nói nha. So I'll give you like 30 seconds to think, to look all over again, and then we'll move to part number 4. Questions so far? Thank you for letting me know. So scared. Đừng em, bị tâm lý nó rất nguy hiểm à. Okay. Alright. Nên mình đang có những cái cảm giác về bài vở ha. Còn bây giờ thì đừng có hoảng loạn nhé. That will be fine for you. That will be fine. Okay, so let's move to part number 4. Rồi, chúng ta cùng qua part number 4. Bạn xem part number 4 là một cái chủ đề khá thân thuộc với những cái bạn mà thích thế giới động vật. Không biết các bạn có thích không ha? Bạn đọc là Elephant Translocation. Cô nhớ cách cái đây khoảng chừng 3 tháng. Trên Discovery Channel nó chiếu một cái chuỗi series mà nó chiếu đi chiếu lại về việc mà người ta dời nhà cho mấy cái con voi các bạn. Và đọc cái này là nó lại y chang luôn. Nó là một những cái hình ảnh mà người ta bắn thuốc mê cho con voi như thế nào, người ta đặt con voi như thế nào, mục đích của người ta như thế nào, người ta consider cái gì trong này có hết luôn. Nên có những cái cụm từ mà người ta hay dùng là bạn có trúng đề không, tôi không biết cái chuyện đó, nhưng mà tôi chỉ thấy rằng là nếu mà trúng đề đối với cô nha, có nghĩa là cái chủ điểm đó mình có nhiều thông tin về nó và mình cảm thấy nó dễ dàng. Còn đối với cô mà chủ điểm mà khảo cổ chẳng hạn vậy, tôi chả biết cái thời kỳ nào, ví dụ vậy, thì nó là khó đối với cô. Còn đối với mỗi người nó sẽ có một cái interest riêng. Bạn thích về khảo cổ thì có thể là bạn giỏi, bạn thích về thiên văn vũ trụ astronomy thì bạn giỏi phần đó ha. Ok, còn cô thích mấy cái con voi, mấy cái con động vật này thì cô thấy rằng là thông tin này cô nắm bắt được nhiều và nhanh nhất, nên là không thể miss cái nào. Còn các bạn thì các bạn sẽ thấy chúng ta nên đọc nhiều loại, nghe nhiều loại, nhiều dạng. Tới bây giờ thì chúng ta tập trung nghe cái phần IELTS là đúng rồi, nhưng mà nếu các bạn có thời gian mà đi theo tiếng Anh dài thì chúng ta sẽ nghe nhiều loại, nhiều dạng vậy ha. Ok, rồi tiếp tục nào. Bây giờ chúng ta cùng nhìn part number 4 lại một lần nữa, chính là phần completion. Cái này là cái cô thiếu sót, cô chấp nhận và cô nhắc nhở các bạn luôn, các bạn đừng thiếu giống cô, đó là chúng ta đọc write one word only. Ok, khi làm bài thì chắc chắn là các bạn sẽ tự nhiên, nhưng mà khi nhắc thì tự nhiên cô quên mất. Nào, one word only, đó là limited word cho các bạn, đừng viết 2 chữ nhé. Tiếp tục, mời các bạn phân tích thử ở trong đó chúng ta có những cái mục nào. Nhìn vào nhé, 1, 2, 3, 4. Chúng ta có 4 mục. Mục đầu tiên là reason, mục thứ hai là problems, mục thứ ba là process, mục thứ tư là advantages. Bạn thấy chưa nào, những cái mà người ta highlight lên đó. Rồi đối với mục thứ hai là bắt đầu chúng ta cần nghe, bạn đọc cẩn thận, bạn xem thử chỗ đó là loại từ gì, loại thông tin gì, bạn có thể đoán được hay là không. Ok, nào tương tự như những cái dưới cũng vậy.
Có một cái cô lại phải nhắc nhở thêm một lần nữa, đó là nếu nó là danh từ, bạn làm ơn xác định dùm nó có s hay là không s ở chỗ đó. Và nếu như các bạn cảm thấy oh no, I cannot decide, so you still have one more chance, that is listen to that words and please remember the ending sounds as a no as over there. Okay? Nào, cô cho các bạn 1 phút các bạn nói đi nhé. Các bạn cố gắng phân tích thông tin, gạt thông tin cần thiết nhé. Okay, so now please listen. Cẩn thận nha các bạn nhé, cố gắng nhé, cẩn thận coi cách người ta paraphrase, người ta đổi cấu trúc, những cái keyword các bạn phải nắm được. Nếu mà thấy lỡ rồi thì thôi, move on, đừng đứng một chỗ nha. Okay, now please, let's begin. Part 4. You will hear a zoology student giving a presentation on the process of moving wild elephants to a new reserve, known as translocation. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. For my presentation today, I want to tell you about how groups of elephants have been moved and settled in new reserves. This is known as translocation and has been carried out in Malawi in Africa in recent years. The reason this is being done is because of overpopulation of elephants in some areas. Overpopulation is a good problem to have, and not one we tend to hear about very often. In Malawi's Majeti National Park, the elephant population had been wiped out by poachers who killed the elephants for their ivory. But in 2003, the park was restocked and effective law enforcement was introduced. Since then, not a single elephant has been poached. In this safe environment, the elephant population boomed. Breeding went so well that there were more elephants than the park could support. This led to a number of problems. Firstly, there was more competition for food, which meant that some elephants were suffering from hunger. As there was a limit to the amount of food in the national park, some elephants began looking further afield. Elephants were routinely knocking down fences around the park, which then had to be repaired at a significant cost. To solve this problem, the decision was made to move dozens of elephants from Majete National Park to Nkotakota Wildlife Park, where there were no elephants. But obviously,
Attempting to move significant numbers of elephants to a new home 300 kilometers away is quite a challenge. So, how did this translocation process work in practice? Elephants were moved in groups of between 8 and 20, all belonging to one family. Because relationships are very important to elephants, they all had to be moved at the same time. A team of vets and park rangers flew over the park in helicopters and targeted a group, which were rounded up and directed to a designated open plain. The vets then used darts to immobilize the elephants. This was a tricky maneuver, as they not only had to select the right dose of tranquilizer for different sized elephants, but they had to dart the elephants as they were running around. This also had to be done as quickly as possible, so as to minimize the stress caused. As soon as the elephants began to flop onto the ground, the team moved in to take care of them. To avoid the risk of suffocation, the team had to make sure none of the elephants were lying on their chests, because their lungs could be crushed in this position. So, all the elephants had to be placed on their sides. One person stayed with each elephant while they waited for the vets to do checks. It was very important to keep an eye on their breathing. If there were fewer than 6 breaths per minute, the elephant would need urgent medical attention. Collars were fitted to the matriarch in each group so their movements could be tracked in their new home. Measurements were taken of each elephant's tusks. Elephants with large tusks would be at greater risk from poachers, and also of their feet. The elephants were then taken to a recovery area before being loaded onto trucks and transported to their new home. The elephants translocated to Nkota settled in very well, and the project has generally been accepted to have been a huge success, and not just for the elephants. Employment prospects have improved enormously, contributing to rising living standards for the whole community. Poaching is no longer an issue, as former poachers are able to find more reliable sources of income. In fact, many of them volunteered to give up their weapons, as they were no longer of any use to them. More than 24 elephants have been born at Nkota since relocation. With an area of more than 1,800 square kilometers, there's plenty of space for the elephant population to continue to grow. Their presence is also helping to rebalance Nkota's damaged ecosystem and providing a sustainable conservation model which could be replicated in other parks. All this has been a big draw for tourism, which contributes 5 times more than the illegal wildlife trade to GDP. And this is mainly because of the elephants. There's also been a dramatic rise in interest. That is the end of part 4. You now have 1 minute to check your answers to part 4. Ok, hy vọng phần này sẽ giúp các bạn đúng thêm nhiều câu nữa các bạn ha. Ok, now 31. Can you please tell me, so what do the elephants damage in the park? Number 31. Fences, right, đúng rồi. Và chúng ta thấy rằng là nếu mà cái câu này mà các bạn viết mỗi chữ fence không là không thấy ổn một chút xíu nào.
trong khi người ta đọc là fences đàng hoàng, đúng không các bạn? Và trong trường hợp này chúng ta sẽ không nghe được cái chữ đó là damage, mà chúng ta nghe cụ thể đó chính là chữ gì? Knock down. Ok, nó phá hết, nó đi tìm đồ ăn, nó phá hết. Okay, that's good. Now number 32, that will be family. That's right. Đúng rồi, yeah. Number 32. I agree. That would be family. And in this case, you may see that this is a group of 6 to blah, blah, blah number of the elephants. And it should be all belong to one family, right? Và đây chính là thông tin cho các bạn biết nó sẽ là the same family. Now, how about 33? That's a lot. 33. Trong cái câu này chúng ta sẽ thấy là liên quan tới staff với các bạn, park staff. Thì chúng ta cũng có biết một cái chữ đó là chữ rangers. Tại vì cô thấy cô nhớ có một cái bài đọc nó cũng có cái ông rangers này các bạn ha. Ok, và trong trường hợp này chúng ta thấy thì những cái ông ranger này ông dùng cái gì? Ông dùng helicopters. Và trong trường hợp này nó sẽ là số nhiều các bạn nhé. Đằng sau nó có S và nhìn vô chúng ta sẽ không thấy dấu hiệu. Tuy nhiên chúng ta sẽ phải nghe được có S hay không. Tất nhiên không thể nào mà một cái helicopters được. Rồi trong trường hợp này có một cái cụm từ nữa đó các bạn, đó là round up ha, và direct mấy con kia, round up là lùa nó đó các bạn ha. Nào, 34. Câu số 31. Bạn mình cho là stress. Bạn Long cũng stress, bạn Diệp cũng stress. Yes, đúng rồi. Bạn Thắm cũng stress. That's good, thank you. Nào, trong trường hợp này chúng ta sẽ không có động từ reduce mà chúng ta có động từ là minimize. Alright, minimize stress. Good. Now, next one. How about number 35? That'll be turn on their what? Để tránh avoid lung damage. Or damage to their lung on their side. Alright. Không, not their chest, bạn Long ơi. Để tránh cái tổn thương cho cái lung của con này ha. Cái lung của con này nó có thể bị crush các bạn ơi. Cái phổi của con này nó to mà, khi mà nó bị nằm xuống, nó nằm vật ra như vậy thì người ta thấy là nó mà nằm úp xuống như này thì cái lực nó nằm ở trên cái chest con này có thể bị crush cái phổi của nó, nên là phải bắt buộc cho con này nằm on their sides with S. Không sai này thì sai kia, nếu một sai thì không đủ. Alright. Rồi, vậy thì không phải là không đủ mà là không đúng đó các bạn. Ok, nên nó nằm một bên thôi, nó không nằm úp xuống nhé. Tiếp nào, 35 please. Ủa, đó là 35 rồi chứ, quên rồi. Ok, how about 36? Câu 36 thì sao các bạn? Yes. That's good, đúng rồi, bạn Diệp đúng rồi đó, phải có S, đúng rồi. Right, đúng rồi. Now, 36, keep an eye on. Đúng rồi. Bạn Văn có một cái cụm từ mà chính xác luôn các bạn ha. Chúng ta có cái cụm từ là monitor. Kiểm soát cái gì đó, đó chính là bằng nghĩa của cụm từ keep an eye on. Động từ monitor của tụi mình ha. Okay, so these are the phrases. Vậy thì đáp án của tụi mình sẽ là breathing, alright? Sẽ kiểm tra về hơi thở của nó. Bởi vì mà nó mà ngất xỉu lâu quá bạn, hoặc là hơi thở nó không đều là nó có nguy cơ chết luôn dù cho người ta bắn thuốc mê. Now, number 37. I'm sorry. You are Peter. You were absent for 2 classes and I forgot you. Sorry. Feet. That's good. Đúng rồi. Trong trường hợp này có 2 thứ, sorry. Có 2 thứ mà phải measure. Một là cái tusk của nó, bởi vì là mấy cái con mà càng bự tusk thì cái con đó càng có cái nguy cơ risk bị poach rất là nhiều. Và cái thứ hai đó chính là feet. Good job. Now next one, 38. Liên quan tới cái opportunities gì các bạn? 38. Chúng ta cũng có một cụm rất hay ở đây các bạn. What kind of opportunities? Yes, employment opportunities. That's good. Đúng rồi. Thì chắc cái chữ này là cái cụm mà chắc các bạn quá quen thuộc rồi ha. Employment opportunities. Nhưng mà trong trường hợp này, cô không nghe employment opportunities mà cô sẽ nghe cụm là employment prospects. Người ta có cụm này ha. Cái gì vậy đây? Okay, prospects like this.
Prospect. I got something here. Yeah, right. Đây các bạn. Thank you. That's right. Đây các bạn. Các bạn cũng có thể thay đổi, chúng ta không cần dùng opportunities hoài, chúng ta cũng có thể dùng chữ prospect. Now, how about 39? 39. Chỗ này sẽ là reduction. Reduction. Trong này không nghe gì giảm gì hết, nhưng mà chỉ nghe có là rất nhiều mấy cái đứa đó, mấy cái đứa poachers đó các bạn. Nó làm gì các bạn? Nó give up. Là nó từ bỏ. Alright, nên là cái số đó nó sẽ là gì? Nó giảm xuống, đúng không nào? Và nó giảm xuống thì nó bỏ cái gì các bạn? The number of poachers and weapons. That's good. Đúng rồi, và vũ khí của tụi nó. Okay. Now, next one, please. Now, number 40. Increase in. An increase in. Tăng về cái gì nào? Tourism, đúng rồi. Vì cái chuyện như vậy nên chúng ta sẽ thấy nó có một cái sự lợi hại, đó là there will be a big draw to tourism or in tourism. Okay. Và cái này chính là contributor đối với cái GPT của cái nơi này ha các bạn ha. Now, there are big draw for tourism. Cái cụm từ này các bạn. A big draw for okay, yeah. So the last one will be tourism. All right. So I'm waiting for you to type in the chat box how many correct answer you have. Mời bạn đánh lên giùm cho cô không trái. Bạn đúng được bao nhiêu câu? No. You know, out of 40. Tính luôn 40 câu á các bạn. Tính luôn 40 á. Đừng tính 10, tính 40 nè. Các bạn đánh lên đi, không sao cả. Don't worry and don't be shy. That will be fine. Đếm nào. 33 là 75 hay 7 nhỉ? Quên mất rồi. Rồi còn bạn khác xem nào. 24 23 Còn nữa. Ủa, lớp mình tới gần cả 40 bạn, tự nhiên có mỗi bạn. Các bạn này đâu có đủ. Come on. 33 là 7,5 đúng không? 34 là 6 nào. 24 là 6, 23 cũng là 6 nào. Ráng thêm chút xíu nữa thôi các bạn, cố lên. Ráng thêm chút xíu nữa. Các bạn có thể tập thêm nhiều đề trong phần cam. Các bạn cứ thấy là mình nằm đâu đó phải trên 30 đều các bạn. Di dời một ít thôi chứ đừng có di dời nhiều quá là không ổn. Còn nữa chứ nhờ, làm sao chỉ có chừng này bạn được? Còn các bạn khác đâu rồi? Gần 40 bạn mà chẳng lẽ chỉ có 3 bạn có điểm thôi? Hay là các bạn không muốn tiết lộ số điểm của các bạn? That will be fine for you. Okay. Now, so let's sum up everything. Nào chúng ta cùng tóm tắt nhé. Before we stop, I want to remind you something. Nói tiếng Việt cho chúng ta rõ ràng mọi thứ nha. Tổng cộng 40 câu, 4 phần, mỗi câu 10. Mỗi phần 10 câu. Chúng ta có rất là nhiều dạng. Mà dạng mà chúng ta cần để ý nhất đó chính là dạng completion. Bởi vì lúc nào nó cũng có phần đấy các bạn. Đối với dạng completion thì cái mà chúng ta để ý đầu tiên là cái limited word and number. Đừng có điền dư ra. Cái thứ hai các bạn cố gắng phân tích thông tin. Đừng có bỏ qua bước đó. Nó rất là dài, nó mất thời gian. Tuy nhiên là các bạn đừng bỏ qua bước đó. Ok, cố gắng càng kỹ thì các bạn càng hạn chế lỗi sai thôi. Và chúng ta nhớ cẩn thận đối với spelling, phần chữa lỗi chính tả của tụi mình. Nếu spelling mà sai một phát là thôi, uất hận lắm. Bạn nghe được rồi mà viết sai là buồn lắm. Rồi tiếp theo chúng ta phải cẩn thận tới S và không S. Ok, các bạn cẩn thận. Giống như hồi nãy có bạn nào đó on their size, bạn nghe là their size thì bạn chắc chắn nó sẽ là có S. Thì bạn mình rất là giỏi, có nghĩa là bạn nghe rất là cẩn thận. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ thấy qua tới phần tiếp theo, mà cái phần mà các bạn thấy rất khó khăn, rất khó chịu, đó là phần multiple choice. Đừng có cố gắng chọn đáp án liền ha bạn ha. No, you can't.
Rồi đừng cố gắng chọn đáp án liền, chúng ta loại thông tin đi các bạn, loại thông tin trước đi, ok? Và chúng ta chắc chắn vẫn có thông tin dành cho câu đúng các bạn ơi, nhưng mà các bạn phải cẩn thận từ từ nhé. Right, tiếp tục nào, bạn take note dùm cô đối với những cái thông tin, những cái loại câu như vậy. Để làm gì? Mình có cơ sở để mình còn chọn đáp án chứ. Nói là lụi thì không có chính xác đâu nhé. Đi học thì bước này là không phải là lụi rồi, lụi trừ khi là không còn gì mới lụi thôi. Tiếp tục, đối với cái dạng matching của bạn, các bạn là loại bắt buộc phải là take notes. Bạn không take notes có thể là bạn chưa kịp chọn đáp án đâu, bạn còn đang phân vân lắm, thì người ta đã qua tới cái câu khác rồi, còn chờ bạn chọn xong chắc người ta đọc hết bài rồi, ok? Nên các bạn cứ cố gắng note ra một chút các bạn nhé. Rồi tiếp tục nào, có một cái dạng mà cô thấy hôm bữa đó là mấy bạn sợ mù đường ấy, cái bài đó nó khá là rõ ràng, tuy nhiên có những cái bài nó sẽ phức tạp hơn. Bạn để ý giùm cô trên cái bản đồ của các bạn, nó đã có những cái gì rồi, con đường nó tên gì, những cái khu vực mà chúng ta thấy là nó highlight, nó đập vào mắt mình là cái gì. Rồi tiếp tục cái bản đồ đó nó có cái la bàn hay không, đông tây nam bắc hay là không, có thì chắc chắn người ta sẽ sử dụng cái hướng ở trong đó, còn nếu không có thì thôi, các bạn cẩn thận một chút xíu nhé. Và người ta đi đâu, mình làm nhiều mình quen là mình sẽ bắt được cái nhịp của nó, paraphrasing ấy. Ok, người ta đi đâu các bạn có thể thấy chữ you are here, nhưng có những bài không có you are here đâu nhé. Người ta sẽ chỉ nói trong cái khu đó, we are at the reception, we are at the entrance, thì bắt buộc các bạn phải tự follow họ, chứ không phải lúc nào cũng sẽ xuất hiện you are here, you are there các kiểu. Tiếp tục, đối với những cái dạng câu liên quan tới let me see, yeah, matching, multiple choice, đó là đa số ha. Ok, nó là phần table completion. Đối với dạng table completion, cô chỉ sợ các bạn không nhìn những cái thằng cùng loại với nó. Ví dụ cô có 4 cột thông tin chẳng hạn vậy, nó nằm trong practice số 4 các bạn. 4 cột thông tin thì các bạn thấy rằng là cái cột thông tin sẽ cùng loại với nhau. Vậy cái mà người ta có sẵn rồi, các bạn cứ dựa vào đó chúng ta sẽ đoán được cái mà mình chưa có. Ví dụ người ta có sẵn một cái noun chẳng hạn vậy, cùng thể loại với nó thì chắc chắn sẽ là một cái noun khác. Nên các bạn cẩn thận về loại từ nhé, cẩn thận về loại từ một chút xíu. Okay, so these are everything, okay? Everything that I want to remind you about what you are going to deal with in this listening test. Đặc biệt là cái phần mà multiple choice mà 2 đáp án các bạn, nó không có khó đâu. Nhưng mà người ta lừa thôi chứ không có khó gì hết. Đọc xong thì bạn mới thấy, thì ra nó là như vậy. Tại mình nghe không đủ thông tin thôi. Mình nghe mình bị miss một chữ là cái câu chuyện nó sẽ thành khác rồi. Các bạn thấy không nào? Nên chúng ta cẩn thận một chút xíu. Rồi, lỗi chính tả cẩn thận một chút. Các bạn nào không viết chữ in ha thì các bạn viết rõ lên một chút xíu, ok? Không cần viết chữ đẹp như máy đâu các bạn viết chữ rõ là được rồi. Ok, so that's everything I want to say about the listening test. Xác suất có những bài trong mấy bài test này cao không cô? I cannot tell you. Cái này cô không nói được cái thứ nhất liên quan tới bài test. Cô biết các bạn quan tâm điều gì mà. I'm not surprised and I'm ready for that, I'm prepared for that. However, I cannot tell you. Cái này của tụi cô không được tiết lộ, và cô cũng không phải là người ra đề đó các bạn. Cô chỉ là người dạy thôi. Okay? Somebody else will, take care of the test productions. Okay, I know. Never mind, I know that you're already good. However, I know that you work very hard. You have very good participations. So I still remember. Thank you, em. Thank you. You practice, and then you can, make it to the best. Okay, now, is there any other questions for me? Nào, các bạn còn câu hỏi gì khác không nào? Ngoại trừ đề cô không thể giúp các bạn rồi. Các bạn cứ xem kỹ đấy các bạn. You're welcome. Thank you bạn Thắm. Bạn Thắm cũng làm việc rất là chăm chỉ. Các bạn cứ tin cô đi, cô cũng đã từng là một người mà vừa đi làm, vừa đi học, vừa có những cái khó khăn, nên cô rất là hiểu cái khó khăn của các bạn. I really appreciate it. Alright. Các bước nghe hiệu quả, cô nói xuyên suốt các bài luôn chứ. Bây giờ chúng ta sẽ không có thời gian để mà chia sẻ là cái việc nghe chung, chúng ta chỉ tập trung vào cái dạng thi IELTS. Thì đó là tất cả những cái dạng mà chúng ta sẽ thi trong cái bậc 5/6, nó là chung format của IELTS các bạn. Nghe hiệu quả hay không, cái thứ nhất, cái phần này bạn phải quen. Muốn quen thì bạn phải có thời gian bạn nghe. Rồi nó bắt đầu từ đâu? Nó bắt đầu từ cái từ vựng của các bạn, nó bắt đầu từ cái phát âm của các bạn, và thậm chí nó bắt đầu từ cái kiến thức nền của các bạn. Giống như cô nãy cô nói cái bài con voi vậy, bạn cô rất là thích con voi. Cô nói thật á,
Trong thế giới động vật thích con voi lắm, nên là mấy cái bài này nói từ đâu là cô có thể hình dung ra được cái hình ảnh đó luôn. Còn các bạn thì sao? Các bạn đọc nhiều cái gì thì cái đó sẽ là cái nền tảng của các bạn, chỉ vậy thôi. Còn để mà nghe hiệu quả thì yes right. Cô học ở DLU chắc là phải nhiều năm ta, 15 năm nhỉ. Tính tổng chắc 14-15 năm, 14 thôi, 15 thì hơi lố. Ok, học hết ở DLU. No. Thế giới này nhiều người cao thủ lắm bạn ơi. Thank you em sẽ gặp nhiều cao thủ hơn nữa. Ok, rồi các bạn cố gắng nhé, các bạn hết sức cố gắng nha các bạn nhé. Cô hy vọng rằng các bạn sẽ đạt được cái mong ước của các bạn là các bạn hoàn thành bậc 5/6, để rồi những cái bước tiếp theo các bạn có thể bước tới từng bước một. Ok, I know, I experience and I know that you can. Right. Bậc 5/6 tới bây giờ chắc là người ta vẫn không đổi. Cái này cô không có rõ bên đó nha, tại vì cô thấy là hệ vừa học vừa làm người ta mới đổi là 7, mà không biết cái hệ của các bạn là 6.5 hay là 7 thì cô chưa biết. Cái này các bạn sẽ phải hỏi lại cô Khanh nhé. Tại vì nếu có đổi thì nó rất là mới, mà mới thì có thể là cô chưa cập nhật được. Bên cô Khanh sẽ rõ về vấn đề này hơn. Không rõ các bạn cứ hỏi nhé, không rõ các bạn cứ nhắn tin hỏi cô Khanh để mình được yên tâm. Ok, đừng ngại gì hết. Right, is there any other questions? Bạn tập từng dạng đi nha. Hồi đó cô có nói cái trang chắc là các bạn cũng rành cái thứ này. Cái gì vậy? 1 minute English right? Rồi tới cái trang mà mini test cũng có những cái bài đó, đúng rồi, chính xác. Mini IELTS right? Mini IELTS, đúng rồi. Cũng có từng loại một, đúng không nào? You can type on Google. You can Google it. Bạn mà cứ Google lắng ra hết á. Giờ đại ca Google giỏi lắm các bạn ơi, nhưng các bạn cứ thử ha. Rồi, các bạn cứ tập từng loại. Cô chỉ thấy như thế này, đừng có ôm đồm nhiều cái đề quá. Bạn ôm nhiều đề quá nó không có tác dụng đâu. Bạn phải biết là bạn sai cái gì. Và cái đề tiếp theo là tuyệt đối không được sai như vậy nữa. Thì bạn sẽ thấy bạn tiến bộ. Còn nếu mà bạn chỉ nghe chết rồi bây giờ mới nghe được có 6 điểm, tôi phải cố gắng đề tiếp theo, tôi cố bằng kiểu gì thì bạn không có đáp án, là không được. Cái đó không phải là cách học tốt. Biết là mỗi người mỗi cách, nhưng cái cách cô kể vừa rồi thì cô thấy nó không ổn một chút nào so với nhiều người. Cứ từ từ mà nó chậm mà chắc các bạn. Cô rất thích xe tăng là vậy đó các bạn, chậm mà chắc. Còn bay dễ rớt quá. Okay, other questions? Cô nói hơi nhiều, hy vọng là sẽ không có làm cho các bạn nhức đầu các bạn nhé. Okay, so if you don't have any other questions, so we may stop here. Thank you for joining me for the last 5, classes. You are very welcome. All right. So very nice to hear from you. I cannot see you, and you can either not see me. But yeah, we have good time. You work hard. I know. So let's say goodbye and good luck to everybody. All right. So wish you have, good grades, flying colors, results. All right. Thank you. Oh, when? Bạn Lương Thị Ngọc Diệp, when will you come to the university? I'll be there, for sometimes. Nếu mà tuần sau lên thì không gặp, tuần này lên thì gặp. Ok. Tuần sau thì chắc là cô sẽ xuống Sài Gòn, nhưng mà tuần này thì không. Tuần nào nếu nhận bằng được. Ok, sure. Let's see you then. Chắc chắn là sẽ lên nhận. Ok, chắc chắn là sẽ lên nhận. Các bạn cứ tin vào, cứ nỗ lực thì sẽ có đáp án trả lời cho các bạn thôi. Cố gắng nha các bạn nha. Okay, very nice. So good luck to everybody. And of course, we have to say good night, right? Good night, goodbye everybody. See you very soon. Okay, see you very soon. You're welcome. Sleep tight. Goodbye.
Okay, goodbye, guys. Goodbye and good night.